Máy xây dựng Hoàng Vinh 426 Tô Ngọc Vân nha cô chú chị mình ơi. Em bán hàng lúc nào cũng quay cơ sở rõ ràng như vậy hết nha. Khẳng định với cô chú chị mình, em bán hàng chính hãng nha cô chú chị mình ơi. Rồi bây giờ cùng theo em vô kho review máy nha cô chú chị mình. Hoàng Vinh nha cô chú chị mình ơi, cơ sở bên em ha. Thì hôm nay á là em Vinh xả kho máy hàng mít nè cô chú chị mình ơi. Đây, máy hàng mít nha. Thì hôm nay em đang đóng hàng nữa nha cô chú chị mình. Sẵn có cái video này thì em quay em gửi đến cô chú chị mình ha. Đây là máy hàng mít Seiko Nhật Bản nha cô chú chị mình. Đó, máy hàng mít nha. Đó, con này là hàng que, hàng mít vàng tích luôn. Và giá em để rẻ nhất thị trường luôn nha cô chú chị mình. Hiện tại là em đang đóng tới 100 máy nè cô chú chị mình ơi. Đó, anh chị nào mà mua hàng á, thì cứ xem hết video này của em nha. Máy này á, là được bảo hành lên tới 3 năm và bảo trì cho cô chú chị mình là vĩnh viễn luôn nha. Tại sao bảo trì vĩnh viễn? Tại vì á, là em biết sửa máy nữa nha cô chú chị mình. Em là thợ điện tử đó, nên mấy vấn đề mà sửa máy này kia rất là đơn giản đối với em Vinh ha. Đó, trên YouTube này á, là chắc chỉ có mình em Vinh là vừa biết bán mà vừa biết sửa thôi. Và địa chỉ cơ sở em cũng rõ ràng luôn nha cô chú chị mình. Đó, anh chị nào mà mua máy thì theo dõi em hết video nha. Rồi mấy hàng Seiko 250 ha, em cân lên luôn. Đó, đây số 0 nè, em cân lên luôn và nó nặng 3,3 kg nha cô chú chị mình. Chưa hề gắn cái cuộn dây nào trong này, cân mỗi cái máy thôi cho nó thực tế nha. Máy này có 3 tính năng nha cô chú chị mình ơi. Muốn chuyển đổi tính năng á thì mình bấm cái nút này nè, đèn sáng về cái chế độ nào là hàng về chế độ đó. MMA là hàng que, Bluetooth là hàng mít, TIG là hàng tích nha. Mít 250, hai cái núm vặn dòng hàng, núm này chỉnh ampere nè, núm này chỉnh tốc độ ra dây nè, và có 3 cặp hàng riêng biệt nha cô chú chị mình. Dây kẹp mát, dây hàng que và dây hàng mít nha. Thương hiệu Seiko, bảo hành 3 năm, bảo trì trọn đời nha. Lúc nào em Vinh cũng quay địa chỉ cơ sở nên cô chú chị mình cứ yên tâm về vấn đề bảo hành và bảo trì. Đó, bán hàng chính hãng, bán hàng luôn có trách nhiệm, em mới dám quay địa chỉ như vậy ha. Có nhiều nơi á, là người ta bán hàng người ta giấu địa chỉ, rồi người ta bán hàng cứ mập mờ đó thì nhiều khi sau này bảo hành bảo trì như thế nào. Còn em Vinh là bán hàng luôn có trách nhiệm nên show địa chỉ ra luôn, hàng thật việc thật. Đó, thì mẫu này á, là đi kèm thì nó sẽ có dây hàng mít đó, dây hàng que và dây kẹp mát lại to, rồi mặt nạ hàng và chổi vệ sinh mối hàng nữa. Rồi có que hàng luôn, em bỏ vô thêm để mình thử máy trước, thấy ok, thấy ưng ý rồi mình mới nhận hàng, mới thanh toán tiền cho shipper. Rồi máy này giá là 1.390.000, mà em tặng thêm là một cuộn dây hàng trị giá 150 nha, một mắt kiếng điện tử trị giá 150 nữa, rồi 5 bét hàng và 2 chục khí trị giá 50 nữa, tổng là 350 tiền quà. Tính ra máy này đang 1.390.000 mà tặng 350 tiền quà thì tính ra máy này còn có 1 triệu một máy à. Đó, em bao ship nữa thì nó còn có 1 triệu một máy thôi. Một con máy bền bỉ nè, chất lượng nè, cũng to hầm hố nè. Đó, bảo hành 3 năm nữa, bảo trì trọn đời nữa thì quá ok luôn nha. Rồi số điện thoại em có để ngay đây nè, mua hàng thì alo em nha. Rồi bây giờ em Vinh sẽ đi test thử luôn con máy này để cô chú chị mình đánh giá là cái mẫu này hàng có ngon hay không nha, cùng theo em nha. Rồi em lấy cái máy Seiko 250 này ra ha. Đó, em cắm điện lên nha cô chú chị mình. Đó, đây cái ổ cắm nè, em cắm điện lên và bật cái công tắc ở sau đuôi. Đó, dở cái nắp này lên. Đó, rồi em sẽ gắn cuộn dây ha. Em lấy cuộn dây của em nè. Đó, đầu tiên á mình mở cái này ra, mình xoáy nè. Đó, xong mình lấy cái miếng đen ra. Đó là 2 miếng ha. Rồi cái cần này là mình gạt xuống, rồi mình dở cái này lên. Đó, mình kiểm tra là bánh răng 1.0 hay là 0.8 ha. Cái mà sử dụng cái cuộn dây 1.0 á thì để cái bánh răng 1.0 ở ngoài, sử dụng cuộn dây 0.8 á thì để bánh răng 0.8 ở ngoài ha. Rồi gắn vô lại như vị trí ban đầu ha. Rồi em lấy cái cuộn dây em ra. Đó, rồi cái đầu mà cuộn dây mà nó có cong cong á thì cô chú chị mình lấy cái kềm cắt đi giùm em ha, cho nó thẳng thớm, rồi ra dây cho nó mượt mà ha cô chú chị mình. Đó, rồi xỏ vô giùm em nha. Đó, đưa vô nè, đưa qua bánh răng nè, xong rồi mình đưa qua cái lò xo bên kia, mà bên kia nó dài tầm cỡ 3-4 phân á thì mình dừng lại ha. Rồi mình đặt cái dây này là ngay cái rãnh bánh răng luôn, xong mình chốt nó lại, mình dạt cần lên là xong. Đó, rồi mình gắn cái này vô. Đó, gắn vô thì mình để đúng cái chiều này nha. Đó, rồi đưa cái lông đền màu đen vô. Đó, rất là dễ làm nha cô chú chị mình. Rồi em đưa vô ha, rồi vô đúng chiều ha, rồi đưa cái khất này vô bằng từ phải sang trái ha. Đó, rồi ok. Rồi bây giờ là mình chuyển đổi chế độ giùm em nha. Đó, đây là MMA là hàng que nè. Đó, hàng tờ IG là hàng tích nè. Đó, rồi bấm một cái nữa là hàng mít 0.8 nè. Đó là mít 1.0, đó là mình sử dụng thôi. Đó, rồi bây giờ mình đưa cái cuộn dây, cái dây hàng mít nè. Đó,
mình xỏ vô đây đó, xỏ vô đây đó, rồi gắn vô đó. Rồi cái dây lòng thòng ngay đây nè cô chú chị mình, gài vô ngay đây luôn đó, gài vô luôn là xong. Cái dây kẹp mát nhớ dùm em là để bên dấu cộng dùm em nha. Đó, đây kẹp mát để dấu cộng là ở ngoài cùng nè, mình hàng mít là mình cứ để dấu kẹp mát như vậy ha. Rồi bây giờ em bóc cò nè, dây nó sẽ quay đúng không, dây nó sẽ quay, nhưng mà mình muốn quay nhanh hơn thì làm sao, thì mình có một cái nút như đây nè, cái máy công nghệ mà 250 mới này á, là nó có chữ là phát phiêu đó, là mình bấm về cái chế độ phát phiêu này là mình bấm dây nó ra cực kỳ nhanh luôn, nhanh hơn là cái dây mà bình thường luôn đó. Rồi bây giờ là chờ dây nó ra đúng không, mình gỡ cái này ra giùm em, gỡ cái chụp khí là rút nó ra, xong vặn cái bét này ra đó, nó cứng quá thì lấy cái kềm vặn ra nha. Đó, dây mà lòi ra tới đây là mình xỏ cái bét vô thôi là sử dụng thôi nha cô chú chị mình, cực kỳ dễ sử dụng luôn đó. Rồi ra nè, chuẩn bị ra nè, ra đó, ra tầm cỡ 5 xăng ha, là em đút cái bét đồng vô đó, rồi em vặn vô nè đó, rồi gắn cái chụp khí bên ngoài vô là sử dụng thôi đó. Nhớ là cắt dây tầm cỡ 1 phân xài thôi đó, là như vậy là hàng được rồi. Rồi kẹp mát của em kẹp trên bàn luôn ha đó. Rồi bây giờ em sẽ hàng các vật liệu hàng như sau. Đầu tiên là sắt hột mỏng nè, rồi inox nè, rồi sắt dày nè, dày cui luôn đó. Em sẽ hàng chế độ mix và que luôn cho cô chú chị mình xem ha. Đầu tiên là em hàng sắt hột mỏng, là gia đình đó, là hay xài cái sắt hột mỏng này nè, là hàng bàn hàng ghế này kia cô chú chị mình đó. Rồi bây giờ em chỉnh về chế độ là hàng mix 1.0 nha em hàng nha đó, về chế độ mix 1.0 đây, tại em xài cùng dây 1.0. rồi dòng hàng của nó là tới 250 đúng không, tại vì đây sắt hột mỏng mà em thấy nó mạnh lắm, em để 50 thôi, em để 50 thôi đó. Đây nè, cái này là bằng 50 nè, là nhỏ nhất luôn. Rồi cái này nè em để tầm cỡ 13.7 thôi là được rồi. Nói chung là để nhỏ nhất có thể để hàng cái này đó. Rồi nếu mà mình hàng mà mạnh hơn nữa thì mình vặn cao lên. Rồi chấm hàng nè, wow rất là nhạy nha cô chú chị mình đó. Rồi em kéo cho cô chú chị mình xem nè đó, rất là mượt mà nha cô chú chị mình ơi. Đó, hàng trên sắt hột mỏng nè, đã lắm cô chú chị mình đó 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 đó, chấm à, nó mạnh lắm đó, em chấm thôi đó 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 đó. Rồi kiểm tra mối hàng là cô chú chị mình đó, kiểm tra mối hàng nha đó, máy nó mạnh khỏe vô cùng luôn, mới có để 50 thôi nha, là cái công lực của nó thôi nha đó. Mà mình hàng ra cái mối hàng đã lắm cô chú chị mình đó, bảy cá luôn là cô chú chị mình đó. Đó, cực kỳ chắc chắn luôn nha cô chú chị mình ơi đó. Rồi bây giờ em sẽ hàng trên cái miếng inox nha. Inox thì em để cái dòng hàng nó cái này nó nhỏ hơn chút nữa đi, hàng inox mỏng nha cô chú chị mình đó. Đây inox mỏng đây, rồi chấm nha. Hàng sắt dày sắt mỏng hàng inox đầy đủ hết luôn. Một đầu, hai đầu, cô chú chị mình thấy không, tay em á là đang cầm trên sắt luôn nè, cầm trên cái kẹp mát luôn nè, nó không hề giật nha cô chú chị mình, máy rất là an toàn nha, thấy không đó. Nên cô chú chị mình cứ yên tâm về cái an toàn của cái máy nha cô chú chị mình đó. Em chấm nè, em chấm hàng inox nha đó, rất là đã nha cô chú chị mình ơi. Đó là hàng sắt dày nè, sắt mỏng nè đó. Rồi bây giờ mình làm kiểm tra cái mối hàng inox của em nè cô chú chị mình đó, rất là nóng nha đó, cứng cáp lắm cô chú chị mình à đó. Đây là em hàng trên cái inox mà inox lá nha cô chú chị mình đó, mà nó còn cứng cáp như vậy rồi nha cô chú chị mình đó. Bây giờ em cứ lấy cái búa em gõ thử xem cái mối hàng nó có cứng không nha đó, để em tìm cái búa nha cô chú chị mình. Đâu rồi cái búa đâu rồi, để em tìm nha. Đây đây cái búa nè đó, em cầm em gõ cái inox của em nãy nè
đó, nó cong như vậy luôn mà nó không rớt cái miếng ra luôn nha cô chú chị mình, nó cực kỳ chắc chắn luôn nha. Đó rồi cái này nè, đó rất là cứng nha. Đó cái này là em mà hàng hai mặt một cái thôi thì em nói thiệt với cô chú chị mình là cứng ngắc luôn nha cô chú chị mình ơi. Đó rồi bây giờ em sẽ hàng trên cái miếng sắt dày nha cô chú chị mình. Đó hàng trên miếng sắt dày, đó sắt dày như cái bàn luôn nè, thì mình vặn dòng hàng nó cao lên một chút nha. Đó bỏ này xuống đi, đó vặn trên miếng sắt dày như thế này. Rồi dòng hàng thì mình để nó là 250 đúng không, là công lực nó mạnh lắm, thôi để em để 200 thôi. Đó để nhiều quá dư. Đó máy này máy rất là mạnh nha cô chú chị mình, giá như vậy mà quá rẻ luôn. Đó rồi em hàng nha, một đầu, hai đầu kéo. Wow hàng sắt dày nè, quá đã cô chú chị mình ơi. Đó mới để có 200A thôi, 185A thôi, không cần phải để hết công lực của nó mà nó đã mạnh cỡ này rồi. Đó một con máy gọi là đi công trình, con máy này dùm em nha. Đó bao ok cho cô chú chị mình luôn nha. Đó à, gõ ra nè, đó cái đường 7 cá nè cô chú chị mình, thấy không, 7 cá nè, đã không. Đó đó mới có 185A thôi, chưa đến 200A của nó đâu nha cô chú chị mình. Đó mà hàng trên miếng sắt dày bà cố luôn nha. Rồi bây giờ em sẽ chuyển sang chế độ là hàng que nha cô chú chị mình. Đó đây nè, chuyển sang chế độ que là MMA dùm em. Rồi mình lấy cái lấy cái dây que nè, mình cắm bên trừ luôn. Đó rồi đây em có cái que 2 ly 6 nè, với lại que 3 ly 2 nè. Em lấy que 3 ly 2 em hàng luôn, đỡ mất thời gian nha cô chú chị mình. Hàng 3 ly 2 được thì chắc chắn là hàng 2 ly 6 được nha. Đó một con bò mà kéo được cái xe lớn rồi là kéo được nha cô chú chị mình. Đó đó máy trâu bò lắm nha cô chú chị mình ơi. Rồi bây giờ em hàng trên cái miếng sắt bên đây luôn nha. Đó đây đây em hàng luôn nha. Đó rất là ok nha cô chú chị mình. Đó hàng sắt dày trên đũa 3 ly 2 nha cô chú chị mình ơi, rất là ngọt ngào nha. Đó phà luôn nha cô chú chị mình. Đó em đang làm cho cái mối hàng nó tản tản ra cho nó to ra nè cô chú chị mình, nó ngấu vô trong luôn. Đó máy rất là công lực nha, giá chỉ có 1.400.000 cho viên một cái bộ như vậy thì quá rẻ rồi cô chú chị mình. Đó ngon bộ rẻ thì đừng có bỏ qua cái máy Seiko 250 công suất lớn này nha cô chú chị mình, đỏ au luôn. Rồi em kiểm tra mối hàng nha cô chú chị mình. Đó đây, đó chờ một chút để cho nó nguội nha cô chú chị mình. Đó nó ngấu mà ngấu au xuống dưới luôn nè. Đó đỏ au dưới này luôn à, nó thẩm thấu mà qua xuyên bên kia luôn, là cô chú chị mình biết là cái độ mà cứng cáp dày dặn của nó xuyên qua dưới luôn. Đó nha cô chú chị mình. Đó cái này là rất là nóng nha. Đó cái này gõ ra nè, đó đây gõ ra thì đẹp tuyệt vời luôn nha. Đó đây cô chú chị mình thấy không, 7 cá là cô chú chị mình ơi. Đó đẹp lắm nha cô chú chị mình. Đó mối hàng dày dặn, 7 cá 7 rồng luôn nha cô chú chị mình ơi. Một con máy Seiko 250 như vậy là quá ok rồi nha cô chú chị mình. Rồi một cái máy quá ok rồi cô chú chị mình ơi, giá hợp lý nữa, có 1.390.000 à, mà viên một cái bộ như thế này gồm một cuộn hàng nè, một mắt kiếng điện tử nè, cái này 150, cái này 150 là hết 300 rồi, 5 bét hàng và 20 khí 50.000 nữa là 350 tiền quà nha cô chú chị mình. 1.390.000 thôi mà 350 tiền quà thì tính ra nó còn có 1 triệu một máy à cô chú chị mình ơi. Máy thì đi kèm cho mình là dây hàng mít, dây hàng que và dây kẹp mát loại to, rồi có mặt nạ hàng và chỗ vệ sinh mối hàng nữa nha, có que hàng để thử luôn, thấy ok thấy ưng ý rồi mình mới thanh toán tiền cho shipper. Seiko 250 bảo hành 3 năm bảo trì trọn đời, cơ sở em lúc nào cũng quay rõ ràng ngay từ đầu, khẳng định với cô chú chị mình bán hàng luôn có trách nhiệm bảo hành và bảo trì ha. Cô chú chị mình đang cần tìm một cái máy đa tính năng, hàng sắt, hàng inox, hàng mít, hàng que, phục vụ cho gia đình mình là máy này rất là ok nha cô chú chị mình. Đó mua hàng thì alo em cái số ngay đây nha.
Rồi clip em cũng dừng tại đây và cũng cảm ơn cô chú chị mình rất là nhiều đã theo dõi hết video, và em Vinh cũng xin chào và kính chúc cô chú chị mình là thật nhiều sức khỏe và mua được một con máy ưng ý nha. Rồi em xin chào nha.